Trôi đi nhanh quá, chớp mắt tóc này đã bạc. Nhìn lại thời gian vừa qua, ta vẫn chưa thỏa chính mình. Và ngày đêm cứ vất vả, cầu tìm ham muốn lời danh, bỏ quên dòng tình đầy nghĩa. Rồi bao phiền não phủ quanh, ngày ngày đi trong đau khổ, chẳng biết chẳng hay chẳng mang. Chẳng nghĩ mai về đâu, tương mai cuốn theo mưu cầu. Một ngày ta chợt hiểu rằng cuộc đời càng bấy bùa vây, làm cho đời ta luôn khổ lụy. Lặng ngồi nhìn quanh suy nghĩ, thấy hiểu cuộc đời vô thường. Đời người sinh lao bệnh tử, nhắm mắt mang theo được gì, chỉ còn đeo mang phước tội. Vậy mà ta cứ chạy theo những phù hoa cạm bẫy, làm ta lạc trong tối tăm. Và rồi hôm nay tính xa, tránh phước ta phải nương tựa. Ngày ngày lấy phất tung kính, đã thấy tâm mình an lạc. Chỉ tươi khai sáng dần, rằng tu không phải vì ta, mà tu vì yêu thương mọi loài. Bồ Tát ơi, đại đại chi bồ Tát.
Thank you.
đời luôn vô thường, cho nơi cõi tạm mình nương nhờ đây. Được mất lời danh là phù du thôi, cớ sao tranh giành. Bàn tay nắm chặt có giữ được gì đâu mà người chưa buồn. Từ bi cho ta qua kiếp nhân sinh, thoát cơn đau sầu. Được sinh trong kiếp này duyên phước là làm con của mẹ cha. Khi con ngã thì mẹ lo, còn đời cha gánh cho con bao phiền muộn. Từ tâm ta hiểu được công mẹ cha, đừng làm đau thêm những khổ đau. Đời ai cũng thấy chốn u mê, xin chớ làm buồn lòng mẹ cha. Từ thuở được sinh ra là ta đã đeo mang nghiệp đời, làm sao thoát được câu trầm luân. Vì đời u mê không lối thoát, mẹ ơi cha ơi, cho con kiếp này con nợ một đời con. Và khi con hiểu được, con xin theo Đức Phật về nơi bình yên. Chùa mỏ chùa xa cho đời con thấy an nhiên là thường. Quỳ bên Đức Phật con cầu xin một đời tu tâm không nghĩ suy. Cầu ơn trên soi sáng cho con qua nếu về thôi dương bận trần ai. Nơi cõi tạm mình nương nhờ đây. Bye.
để quay chụp luôn á, hai cái luôn. Quay lần sau. Rồi. Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, thượng báo tứ trọng ân, hạ tế tam đồ khổ, nhược hữu kiến văn giả, tất phát bồ đề tâm, tận thử nhất báo thân, đồng sanh cực lạc quốc. Nam mô A Di Đà Phật.